thức dậy. Các sinh viên thức dậy và mở cửa phòng. Các sinh viên tập trung xuống sân tập thể dục. Mỗi phòng chỉ cử lại 2 bạn làm công tác vệ sinh. Các đại đội trưởng đi kiểm tra. Phòng nào có số sinh viên ở lại qua quyết định, ghi tên và nộp lại cho A102.